Quý vị và các bạn thân mến, clip buổi tối ngày hôm nay mùng 9 tháng 12 năm 2018 thì âm thanh Văn Tuấn đã sắp đủ một bộ để ngày mai gửi cho một anh có tên là cơ sở Thanh Long Hồng Hương, địa chỉ km số 10, xã Hàm Kiệm, Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận. Vị khách này có số điện thoại như sau: 0984 949 450. Và ngay bây giờ thì Văn Tuấn cũng xin mời anh Hùng vào để thẩm âm bộ sản phẩm của anh. Bộ sản phẩm của anh đặt gồm có một chiếc âm ly Sansui 607 XDK. Đây là dòng âm ly Sansui 607 XDK. Công suất 230W và một chiếc lọc xì Pioneer CR307. Một cục nguồn tròn Liwa 120V và một bộ dây rắc. Đây là một bộ sản phẩm anh đã đặt của Văn Tuấn rất lâu rồi, và hôm nay thì Văn Tuấn test lại một lần nữa trước khi đóng vào thùng xốp kia để gửi cho anh. Dòng âm ly Sansui 607 DK này cho tiếng âm rất là khỏe, mượt mà, uy lực. Anh có thể phối ghép vào tất cả những dòng loa từ bass 40, bass 30, bass 25 đều ok. Hiện nay thì Văn Tuấn đang ghép vào một cặp loa Kenworth bass 40. Cặp loa mã trong góc kìa, bass 40 Kenworth, nghe rất là hay luôn. Và đây là sản phẩm của anh. Văn Tuấn đã test đi test lại rất nhiều rồi. Và bây giờ trước khi cho vào thùng xốp, test lại một lần nữa để ngày sáng mai sẽ gửi cho anh. Mọi liên hệ, quý vị cần dùng những dòng sản phẩm gì thì hãy điện thoại cho Văn Tuấn theo số điện thoại 038 684 4173 hoặc 0904 564 573. Âm thanh Văn Tuấn kết nối đam mê giao hàng toàn quốc. Địa chỉ số 41 Trần Hưng Đạo, phường Sao Đỏ, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương. Và bây giờ thì mời anh Hùng, biệt danh là Hùng Dâu, nghe lớp bài hát Quê Hương Mời Gọi của ca sĩ Thanh Tuyền. Anh Hùng thân mến, chiếc âm ly này Văn Tuấn chọn cho anh rất là đẹp. Mặt mũi còn sáng choang, nút đẹp, chữ nét đẹp luôn. Và kể cả chiếc lọc xì cũng vậy, gần như mới tinh. Về dòng âm ly bãi này thì không tránh được sắt, cũng có một vài chỗ bị sắt nhỏ, nhưng mà cũng để nguyên, không động chạm gì cả. Quan trọng ruột gan đẹp và cái mặt của nó thì tuyệt vời rồi. Những dòng ly âm ly Sansui hoặc Pioneer cổ
như thế này đã được sử dụng rất lâu rồi, mà còn được mới như này là tuyệt vời rồi. Còn khi mà về Việt Nam mình thì cũng có một số cửa hàng người ta mang đi bọc lại gỗ để cho nó mới hơn, nhưng mà màu thì không phải đúng zin của nó như này. Màu zin của gỗ của dòng Sansui 607 Đờ Cát nó phải là màu này, nguyên bản của nó là màu này, nên là Văn Tuấn chọn cho anh chiếc âm ly này và để nguyên bản, không động chạm một tí nào. Anh cứ yên tâm dùng thôi, không phải lo gì cả. Bộ sản phẩm của anh gồm 3 món. Anh Hùng thân mến, một chiếc âm ly Sansui 607X Đờ Cát, viền vàng, chỉ vàng, và một chiếc lọc xì Peeler 307, một cục nguồn tròn và một bộ dây rắc. Clip buổi tối hôm nay thì Văn Tuấn xin phép được dừng tại đây. Chúc toàn thể quý vị một buổi tối vui vẻ. Hẹn gặp lại một clip tiếp theo vào ngày mai. Thân ái, chào tạm biệt.